vào niềm tin là sự cố gắng của chính bản thân mày. Cuộc sống mòn nhau thiếu đi những dòng cảm xúc chung chỉ là đồ đại. Tình bạn nếu không có sự chân chất thì là ra sao? Giống ai? Tình yêu có sự lừa dối đối với tao chỉ là giả tạo. Mà niềm cũng đã buông xuống thật máu. Điều thuốc dần tàn và tất cả lại chìm trong những giấc ngủ đã thật sâu. Nhiều khi ngồi bên chiến tiêu chiến trà lại càng sầu. Một phần trên môi cũng đã mất đi được khá lâu. Cũng không nhớ một điều mong ước thật đơn giản. Cũng chỉ là một ngôi nhà thật bé nhỏ và cuộc sống gia đình thật thong thả. Cứ thế dần trôi qua, cuộc sống phiêu bạt để buông ba. Nhiều lúc nghĩ lại cho bản thân mình khá quá. Bạn bè người thân cuộc sống tình yêu với nụ cười và tất cả những điều đó dường như bây giờ nó đã quá xa vời. Năm tháng cứ thế dần trôi qua, cuộc sống phiêu bạt để buông ba. Nhiều lúc nghĩ lại thì bản thân mình khá quá. Bạn bè người thân cuộc sống tình yêu với nụ cười và tất cả những điều đó dường như bây giờ nó đã quá xa vời. Và tất cả những điều đó dường như bây giờ nó đã quá xa vời. Quá xa vời. Tao đã đang say. Cứ để ý những gì nó đã nói. Mãi suy nghĩ những gì mà đang nói. Suy nghĩ và hãy để tao uống cạn hết chén này. Tôi sẽ nói cho tụi mày nghe. Cuộc đời này sẽ còn rất nhiều điều hay. Điều thức mà tao cầm trên tay nó cũng như là cuộc đời mày. Khi mày còn trẻ thì mày luôn được nâng niu trong từng giây. Đến khi chỉ còn lại cái nó sẽ vứt mày vào sọt thoát chưa cần tới một giây. Tao nghĩ đơn giản là như vậy. Thôi để tao uống hết chén này. Ta sẽ kể cuộc sống hiện tại của tao giờ ra sao. Nói chung thì tao đang được bay được say về một nơi nào đấy. Hơi rượu khi mà tao uống vào cũng không cảm nhận được vị cay. Vì đời đã mang lại cho tao quá nhiều điều chua cay. Mời anh người em của tao vì tiền vì gái. Quên đi hết tình nghĩa chúng sẽ đang như thằng ăn mày. Chúng ý một con đèn bài còn không coi trọng mấy thằng đèn ông. Chúng ý em gặp đèn thì chắc chạy chui rút không khác con chuột cống. Mày có nhớ mày đã nói với tao anh em là phải như thế nào không? Liệu mày có nhớ đã bao nhiêu lần tao với mày cùng say chưa? Phải câu bao giờ mày tự định nghĩa hẹn chứ bạn bè là gì chưa? Cuộc sống phiêu